Má video dài 3 phút lận, lâu phải rồi. Rồi, xin chào tất cả các bạn đã trở lại với channel của mình. Cái channel là gì không? Là kênh. What the fuck đáng biết hả? Rồi hôm nay chúng ta sẽ đến với tựa game phục lượng 240 nữa chứ. Phục kích. Kích gì mà kết vân vịnh. Vào game. Cho biết mật khẩu luôn kìa. Đây quay. Rồi, phục kích là của VTC. Ôi. Ôi, nó xạo không? Nguy hiểm quá vậy. Trong sách á. Không mà đúng mà, không có đâu. Sách. Đúng, TV. Đúng. Vậy ít người coi vậy ta. 40-30 phút. Càng nhiều quá, càng nhiều phút coi càng lâu, mà người ta càng làm biến coi lại. Người làm biến coi luôn đấy. Phát TV hả? Rồi. Chúng ta vào game. Vậy con lấy gì đây? Nào review cái này có tiền nè, chưa ai review nào. Thì mày vô mày share giùm tao đi. Tao tới lần 4.000. Được, tao bấm từ chết rồi. Tôi chết lại không vô được. Ta vào chiến đấu. Màn chơi trận chiến màn như cái quần ta. Mẹ mày ta đang quay má bất thảm mày. Cái gà quánh 015 chả ăn được ai và bị đặt quảng cáo. Quảng cáo gì tôi chơi chứ quảng cáo đâu mẹ. Lộn này à. Rồi chúng ta vào trận. Khá là vào trận tào lao. Nhưng máy của mình yếu cho nên là chị game hơi bị lắc. Khá lắc. Rất lắc chứ không phải là hơi lắc. Pin 1000 rồi. Chơi đàng hoàng nha, đừng có dốc quá à. Mới vô đã chết. Trời rất là gà. Nói vô review chứ vậy? Tao đâu review đâu. Tao chơi tao review. Đó. Quay video mà phản cảm quá, nghĩ quay mẹ đi. Chứ sợ coi. Quá đỉnh luôn, thằng này đỉnh quá, nó kêu mình 10 cái luôn rồi. Vì sao chơi vậy chứ? Nào, trời ơi. Thanh niên này là thanh niên cứng số 1 của năm nè. Cái sọt này nè. Hay. Xíu coi. Xíu ăn cơm coi. Không, ăn cơm tôi không coi rồi. Bà nội. 4 lượt đó anh, trong này lượt đó. Làm cái đi. Không. Người xem thì tao làm cũng được. Headshot. Cú headshot quá đẹp của tôi. Phục kích là tựa game mới ra. Chết nữa. Gà quá mà. Chúng ta lại thêm những cú chết. Những cái chết đầy uy lực. Lại thêm những cú chết nữa. Người giết tôi luôn là thằng John H cho đẻ này skill nó đây. Mày độ cao đó. Trời ơi, nó giết 10 thằng luôn kìa. Chết rồi. Rồi thắng rồi. Trận đấu kết thúc thua. Yeah, mình đứng bé. Giết 2 quá gà. Quá gà, chơi quá gà. Rồi, video đến đây là kết thúc. Mình sẽ chiếu thêm cho các bạn về Dragon Ball. Rồi Dragon Ball luôn chứ. Thank you. Dragon Ball à. Tập kế Dragon Ball à.